Cho đến nay, cái chết của vua Surjavaman thứ hai, người đã cho xây đại công trình đền Angkor Wat, vẫn là một bí ẩn. Có người nói thì ông mất trong cuộc hành quân tấn công Đại Việt, nhưng mà cũng có sử sách ghi lại vua Khmer đã bị tướng Tô Hiến Thành tiêu diệt vào khoảng năm 1145. Lăng mộ của nhà vua này cũng không có ghi chép gì hết. Anh hướng dẫn viên nói hòm mộ đã được tìm thấy dưới chân của đền Angkor, nhưng mà cũng chưa chắc. Bây giờ UNESCO người ta tìm thấy là cái quan tài của ông vua Surjavaman thứ hai nó nằm trong cái đền tháp chính đó, nó nằm trong cái lòng đất ở bên dưới đất đó, và cái chân móng đó thì nhìn thấy là cái hòm của vua. Còn các nhà nghiên cứu thì cho rằng lăng mộ thật của ông vua này nằm cách Siem Reap khoảng 70 cây số, mà ngày nay đó chính là tàn tích của đền Bön Mille. Mọi người có thắc mắc là những cái triều đại của Angkor trước đây người ta xây rất là nhiều đền đài dành cho các vị thần rồi. Vậy thì sau khi mất thì các ông vua chúa ngày xưa được chôn cất tại đâu? Thì bây giờ chúng ta hãy đi vào trong để xem nơi an nghỉ cuối cùng của những cái vị vua triều đại Angkor. Nếu mà các bạn thắc mắc là một nền văn minh bị biến mất nó sẽ như thế nào thì hãy đến Angkor. Mình có thể mường tượng được rằng cả cái một nền văn minh hả anh, mà lại trở nên điêu tàn như vậy. Cái gì hưng rồi cũng có suy. Lúc mà cái ông mà tìm ra cái ngôi đền này anh, ông nói là ông phải đi xuyên qua những cái tàn lá rồi rừng cây rồi mới đi sâu vào được cái bên trong ngôi đền. Mà ông thấy sao mà lại kỳ bí đến như vậy, ở giữa rừng sâu mà lại có một cái ngôi đền mà nó điêu tàn. Lúc đó người ta cũng không biết đó là nền văn minh gì nữa, mà phải tốn rất là nhiều thập kỷ thì người ta mới biết được đó là triều đại Angkor. Anh đi Angkor rất là nhiều lần, nhưng thật sự lần này là một cái lần mà đầu tiên anh để bước vô cái ngôi mộ nó đổ nát như vậy. Thấy nó có những cái gì mà bí bí ẩn ẩn, nó quyền bí. Đó là treo leo phải bước qua những cái rễ cây khổng lồ này. Hôm bữa anh về anh nói mà có người vô đây bị đá rớt xuống á, trúng đầu á. Tại vì giống như đùa cợt được trong những cái ngôi đền này á. Mấy ngôi đền này cực kỳ linh thiêng nên vô đây cũng kiêng cữ chút xíu. Mới tìm được một bà tướng với ông tướng, chắc ngày xưa cũng là tiền thân Apsara rồi đó. Tái sanh xuống đây để dẫn du khách đi tham quan cái nơi mà mình từng sinh sống. Đi vào bên trong lăng mộ của những vị vua. Đây chính là địa đạo bị chôn giấu ở bên dưới của tàn tích Angkor còn sót lại. Huyền bí và những bí ẩn sẽ dần dần được mở ra. Sau một hồi tìm kiếm, dân địa phương chỉ cho chúng tôi thấy quan tài được cho là của vua Surjavaman thứ hai, người cho xây đền Angkor Wat nằm lăn lóc dưới đất, thi hài biến mất. Có giả thuyết cho rằng nhục thân nhà vua đã được hỏa thiêu, sau đó hòm đựng tro cốt đã được chôn dưới chân đền Angkor, còn quan tài và ngôi đền thờ này được xây nên chỉ làm nơi thờ cúng hình bóng của quốc vương mà thôi. Bây giờ giống như bị cướp mộ anh. Người này người kia vô cái người ta lấy châu báu rồi người kia đi hết rồi. Bỏ lại cái hòm trống. Do chiến tranh triền miên, khu đền Bön Mille chìm đắm giữa rừng hoang, toàn bộ đền tháp đã sụp đổ, nhưng vẫn có thể nhận ra dáng dấp vĩ đại và sự hoành tráng của nó không thua kém gì Angkor Wat. Thậm chí, các khối đá xây đền nơi này còn to hơn cả đền Angkor, nặng trung bình 8 tấn so với 3 đến 5 tấn của Angkor Wat. Sau cái chết của nhà vua vĩ đại Surjavaman thứ hai, vương triều đang ở tột đỉnh huy hoàng rơi vào khủng hoảng, ánh sáng vụt tắt trên kinh thành Angkor, nội các thì tranh nhau quyền lực, lục đục triều đình, cả xã hội dưới triều Angkor rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng. Tranh thủ thời cơ, các nước lân cận xâm chiếm đế chế Angkor, nhất là vương quốc Champa lúc đó thừa cơ phục thù. Vào năm 1177, người Chăm bất ngờ tấn công kinh đô Khmer bằng đội thuyền đi ngược dòng sông Mekong, qua hồ Tonle Sap và ngược lên sông Siem Reap. Người Chăm đã cướp bóc kinh đô Angkor, tiến thẳng vô hoàng cung, giết chết nhà vua đương thời. Thế là xã hội Khmer rơi vào tay cai trị lộng hành tàn bạo của người Champa. Thấy đất nước mình quá tang thương, dương vị còn đang trống chỗ, không có người cai quản, thì một đại hào kiệt xuất hiện mang tới ánh sáng cho cả vương triều. Đó chính là Surjavaman thứ bảy. Cha ông vua thứ bảy đó nói ngôi, nhưng mà Champa này nó cướp ngôi.
Cướp ngôi rồi bắt đầu ông Bảy chạy về nước, Che Varaman thứ 7 chạy về nước, nhưng mà không kịp vì Champa nó quản lý rồi. Năm 1177 Champa quản lý ở đây. Trong vòng 4 năm thì vua Che Varaman thứ 7 đóng góp lực lượng lấy cái vùng biển hồ Tonle Sap rồi tiến lên đánh Champa thất bại vào năm 1181. Dương Tự đã giấy binh khởi nghĩa chống lại quân xâm lược bằng thủy binh. Đó là trận thủy chiến Tonle Sap rất là nổi tiếng trong lịch sử Campuchia. Vương Tự đã đánh bại quân Champa, rút về nước giành lại độc lập cho đế chế Khmer. Mức này là biểu tượng cho đây là thủy chiến của Campuchia. Trong hàng năm có thực lệ đó, ngày 17 tháng 11 hàng năm rồi tổ chức cái lễ đua dây ngo, là người ta làm gì? Người ta để nhớ lên, ta nhớ đến cái ngày thủy chiến của vị vua hùng vĩ của vị vua Sojaya cho đoạn thứ 7 để chống quân xâm lược, đó là người Chăm. Đó, vì vậy nên là ta đưa vào trong lịch sử hàng năm để tổ chức để nhớ một cái hùng vĩ và thủy chiến đó. Đây là mình biết là người này nước nào, gia đình mình đón rồi. Hai người cam này, cái khố đi lúc này. Cá sấu ăn thịt nữa. Cái sấu ăn thịt là liên quan là đánh đó. Là người Chăm lúc này nè, họ quánh người Cam bắt đầu vớt xuống biển nè, người Cam này mà cái khố nè. Đó có nghĩa là cá sấu ăn, có nghĩa là họ xâm chiếm cái này, họ phải sánh là dần cái thùng hải này. Bước cái trên mình đang thấy là người Chăm bỏ chạy không? Nó mình nhìn đi. Nó có nghĩa là đánh, có nghĩa là mình vừa chạy mà quay lại đó, hai cái chân nó bị bắn đó, nè, nó người Chăm, cái bãi tóc là mình nhìn thấy rồi đó. Đây là người Chăm ha. Sau khi đánh đuổi giặc ngoại xâm, lúc này thì ông đã khoảng 50 tuổi, đăng cơ ngôi vua Cha Varaman thứ 7 vào năm 1181. Đế chế Khmer bước vô một cái thời đại mới, phồn vinh và an yên. Thì cái bức này để tả là anh vừa trong chiến tranh và vừa trong cuộc sống người dân sinh hoạt trong thời đó, mua bán làm những cái gì gánh nè, hàng hóa đi ha, ở trong rừng nè, cây cá, tức là cá biển hồ đó, rừng đó hay là mô phỏng là đây. Rừng nai đây, các loại nha, có nghĩa là mô tả là toàn bộ cái đời sống trong thời chiến tranh đó. Đây là quốc vương được tôn sùng nhất vương quốc và là người có công xây dựng nhiều đền đài nhất thời Angkor. Ông chi mạnh tay nhiều quốc khố và nhân lực để mà tu sửa đền Angkor Wat đã bị tàn phá, và còn cho xây dựng một kinh thành mới lớn hơn rất nhiều so với thành Angkor Wat và lớn gấp 4 lần thành phố Paris cùng thời ấy. Đó chính là kinh thành mới Angkor Thom. Bây giờ thì đoàn chúng ta sẽ đi vào tham quan di tích Angkor Thom. Rất là đẹp, và trung tâm của chính giữa cái ngôi đền này đó chính là ngôi đền rất là nổi tiếng, ngôi đền Bayon 4 mặt. Mà ông ta xây cái đền Angkor Thom rồi. Nghe cái thông tin Che Varaman xây nhiều lắm. Trong vòng đất 1 triệu km vuông này cũng là 37 năm giống là ông chú này, nhưng mà ông ta xây phần lớn, ông ta xây được 102 bệnh viện, 121 trạm xá và trường đại học tu viện. Nhưng mà không biết là hoàn thành ra nào. Nhưng mà xây thì biết. Như vậy là lúc mà ông ta chuyển sang Angkor Thom, ông ta đi theo Phật, nhưng mà ông ta cũng là tín ngưỡng Angkor Wat. Vì sao? Vì tổ tiên của ông này cũng là liên lạc nhau, cho nên thì ông ta không bỏ phần nào, ông ta phải trùng tu cái đền Angkor Wat này. Rồi anh ơi, tại sao lại có việc chuyển tôn giáo từ Hindu giáo qua Phật giáo như vậy? Vì Campuchia nó phức tạp về tôn giáo này, là lật đổ nhà Hoài rồi đó. Ở bên Hindu mạnh lên lật đổ Phật, Phật mạnh lên lật đổ Hindu, cho nên thì Campuchia chiến tranh tôn giáo từ thế kỷ thứ 6 cho đến thế kỷ thứ 15. Nói chung là tùy mỗi ông vua sẽ có một cái chính sách riêng, đúng không? Đúng rồi. Có người thì lại muốn theo Hindu, có người lại muốn theo Phật giáo. Đúng. Đó là tuy là các tôn giáo của vua. Ví dụ vua Surya Varaman thứ 2, ông ta tín ngưỡng Vishnu, cho nên thì ông ta xây cái đền Vishnu này đó để cúng thờ. Rồi sau này thì vua Che Varaman thứ 7 ông ta tín ngưỡng Phật, cho nên thì ông ta thành lập cái đền Phật để cho dân nghèo thờ. Như vậy là Campuchia bắt đầu ổn định và mạnh lên vào cuối thế kỷ 12 này cho đến thế kỷ 15. Và cái cổng này thì cho vua và hoàng hậu và những người trong hoàng cung, và chỉ có những cái chiến binh nào mà mang lại chiến thắng đó, cho cái đế quốc thì mới được đi qua được cái cổng thành này. Nếu mà trong lịch sử nó viết đó, theo của Phật giáo đó, là mỗi một bên như vậy nè là 108, có nghĩa 108 vị thần, và bên đó là 108 vị tràng tinh để mượn cái thang. Người ta cầm là cầm gì đó, nên ta cầm cái thanh con rắn.
Thân rắn. Rắn để quay cái biển sữa, để lấy nước khuấy sữa để uống cho đỡ thích. Thì trong lúc quay đó thì mỗi bắt đầu tạo hóa ra, có nghĩa là có cái nồi nè, có vàng nè, có các đồ cụ mà mình sống ngày hôm nay đó. Đó là tất cả những cái gì mà từ cái đó càng quay là nó nhảy lên cái đó là mình có cái đầu cụ chẳng hạn, lược, kính coi mọi thứ, có nghĩa là xuất phát từ rắn mà. Vậy là mấy cái con trần tinh ở trong thạch xanh rồi là mình lấy từ truyền thuyết này ra không anh ha? Họ có nghĩa là tình nguyện cho mượn thôi. Đó. Được không? Bên sai. Hồi xưa có nghĩa là cổng thành này có 5 cổng. 5 cổng thành. Và cổng thành chính là mình phải đi, bây giờ cái cổng mà đưa, có nghĩa là binh sĩ mà bị gì an táng là cái cổng bên của Đông Bắc. Angkor Thom là Angkor là kinh đô, Thom có nghĩa là lớn, là kinh đô lớn của thời Đại Chế. Và kinh đô lớn này nếu mà đi vô khoảng 800 m nữa mới tới thăm một cái đền đặc biệt, đó là đền Bayon. Chúc mình đi vô giữa luôn mà. Ở nằm trung tâm giữa luôn. Đường rất là đẹp, thẳng tắp luôn các bạn. Ở đây thì có thể thấy là cái thành rất là cao các bạn, cao chắc tầm chục mét luôn á. Và đây là cái cung thành bao quanh cố đô Angkor Thom ngày xưa. Tàn tích thành Angkor Thom cực kỳ rộng, và đầu tiên chúng ta sẽ ghé tham quan đền Bayon trước, siêu phẩm của kiến trúc Phật giáo. Nếu như mà đền Borobudur ở Indonesia là có đền Phật giáo lớn nhất thế giới, thì Bayon chắc chắn sẽ giữ ở vị trí ngôi vị thứ hai. Nếu mà đền Angkor Wat được gọi là đền Đới Thiên, mô phỏng theo ngọn núi Meru trong Hindu giáo, thì Bayon được gọi là đền Đới Thích, mô phỏng theo núi Tu Di trong Phật giáo. Ở đây có một điều kỳ lạ là khi bước vô ngôi đền này, ai cũng sẽ có chung một cái cảm giác, đó là như đang bị theo dõi từ mọi phía. Bởi ở đây có rất nhiều gương mặt nhìn chằm chằm vô bạn với một cái nụ cười bí hiểm khó tả. Những cái công trình kiến trúc nào mà trong quần thể Angkor này mà có tượng 4 mặt, đó là những cái công trình của đạo Phật. Còn những công trình mà theo Hindu giáo thì không có tượng 4 mặt nha. Từ ngoài bước thẳng vô ngôi đền, du khách sẽ bắt gặp ngay tôn tượng của nhà vua Jayavarman thứ 7, chủ nhân của ngôi đền và thành Angkor Thom. Ngôi đền Bayon có 3 tầng với 54 tháp lớn nhỏ. Mỗi tháp như vậy đều có điêu khắc 4 gương mặt nhìn về 4 hướng. Tổng cộng có là 216 gương mặt trên tất cả các tòa tháp. Phương pháp xây đền giống như Angkor Wat bằng việc là sử dụng nhân công và vận chuyển xếp đá. Mình quay mình thấy lỗ nhiều không? Sao tại có nhiều lỗ là khi người ta làm để cái nghĩa là đúc cái chốt vô để kéo cho voi kéo về. Bơ dây lại cho voi nó kéo về. Bắt đầu từ một tượng Phật ở trung tâm, sau đó sẽ xếp đá và điêu khắc từ trong ra ngoài, từ trên xuống dưới. Ngôi đền này thì dài 230m và rộng là 150m. Cách đây hơn 800 năm, mọi người Khmer đã có thể xây dựng được một cái ngôi chùa thờ Phật Thích Ca khổng lồ và đồ sộ thế này. Ngoài ra thì đền Bayon còn để lại một cái di sản là những câu chuyện lịch sử được tái hiện và kể lại bằng những cái bức trạm trổ dọc theo các hành lang. Đây đóng cái đòn đây. Mà sao biết người Hoa? Đây thì nhìn người Hoa mình biết liền. Đây. Người Hoa là có thường xuyên là cái búi tóc nè. Là cái búi tóc cái gì? Cái chùm râu. Chùm râu nè. Đó là có nghĩa là người Hoa. Hoa sẽ mở cái chợ buôn bán ở Campuchia. Đó. Thì các mở chợ mua bán để làm gì? Có nghĩa là hai bên về đẩy về, cái nghĩa là mình nói cái tiếng hôm nay thì mở chợ mua bán, nhưng ngày xưa thì giao thương hả? Thì giao thương hai bên vậy đó. Còn đây là phía sau, có nghĩa là người Hoa đi trước, là đây là binh sĩ, có nghĩa là đây là nhảy múa Apsara đồ đó. Người Cam đây, người Cam là mình dễ nhìn thấy lỗ tai, lỗ tai với cái bật cái cố này. Đòn nhạc đồ đó. Đòn nhạc trống đi bên sau, có nghĩa là một tướng ảnh đầu đi trước đón rồi ha. Cái đòn bức tranh quá dài. Dài, bánh rất là dài luôn. Nè, nấu mà hồi xưa nấu bằng lò, lò cái đất á. Người mình khum xuống để mình thổi đó. Đó nè, có đầy để phục vụ cho hoàng cung á hả? Có nghĩa là cho hậu cần đi sau đó. Nè, bắt rùa.
Nè con này rùa nè. Rồi đây là rượu uống, rượu trần nè. Và người qua á, họ qua đây họ có mở massage nữa nè. Có, nói chung là nhiều thứ, massage, cạo gió rồi sen bói, có hết nha. Đó là gà đá là cũng xuất thân từ đó. Thì chúng ta mới qua đây mở khu chơi bời nè. Đây. Khu ăn chơi nè, đá gà nè, người Hoa. Đây là người biết người Cam rồi nè, hai con gà đá nhau. Đá bao nhiêu tiền, bao nhiêu tỷ thì đã đưa tay lên ghê không? Tỷ ở đây cầm tiền cũng cầm này, nói chung là cầm vàng đi, giơ tay như thế này. Còn đây là người nhìn lỗ tay đấy à, người Cam. Đây là người Hoa nè, lỗ tay nè. Anh ta đang là đưa bàn tay, có nghĩa là xem bói á. Nó nhìn đây là sau này con có chồng cấp tướng, là tướng cướp không? Ghê gớm, nhìn mặt vào này cứ vậy là chỉ mày nè. Chỉ là từ chân mày của mày. Mày phải đi sửa lỗ mũi nha. Nó sửa mũi để bằng hạn đồ. Thì hai bà này mới nói mày coi được kỹ không thôi, nó tắm mày đâu nhìn chưa. Mày không được nói xạo nghe. Rồi này gì đó đấu heo nữa hả? Con này phải con heo, thì lăng á. Nghĩa là đấu rất là nhiều. Đây, bố mà gịch ra. Nè. Đấu giặt hay mày dâm vậy? Chơi ác lắm. Nói chung lũ trò chơi. Tưởng nôn ba mày dâm không mà. Có đâu. Còn bắn nhau kìa. Ta muốn mà phụ nữ người ta có chồng á, gì đó là ta đến ta rút nhẹ nước lên nữa nào. Ta cầu nguyện sau này có chồng có con rồi đó, mạnh khỏe đó. Đó là lấy nước này nè. Đó. Người ta tắm cái này đỡ lên người. Còn bên trong lấy nước ở trong này, bây giờ không có là mình lấy nước trong này. Nước trong này ta gọi là nước giếng này. Cái giếng này nó sâu xuống nước. Là giống như giếng thần vậy hả? Đúng rồi, cái giếng này. Trong đây mọi người sẽ thấy cái giếng này, trong đây rất là tối luôn mà. Giữa một cái đền mà người ta có thể xây được. Ý! Con dơi nó bay lên hết hồn. Nó bay lên mặt em luôn á. Học sâu quá không thấy luôn. Ghê nó bay kìa. Còn nước không? Sao sâu dữ vậy trời, hay quá ha. Đền Ba Do này được xây gần 100 năm sau Angkor Wat. Vậy thì tại sao ngôi đền này lại bị sụp đổ điêu tàn hơn như vậy? Có người giải thích vì đá sa thạch có chất lượng tốt ở núi Kulen đã bị khai thác xây đền Angkor với số lượng lớn, nên số lượng đá tốt để xây đền Ba Do không nhiều. Một phần nữa là đền bị phá khi mà các vua đời sau theo Hindu và cũng như là bị ngoại xâm tấn công. Những gương mặt đền Ba Do vẫn là một bí ẩn. Có người nói thì đó là hình ảnh của Quan Thế Âm Bồ Tát nhìn về các hướng để phổ độ chúng sanh. Có người giải thích thì ông vua cho mình là một Phật tử nên lấy hình ảnh của Bồ Tát là hình ảnh của chính mình. Gương mặt của ông đang quan sát khắp các phương, nhất là nhìn về hướng nước Sim và Champa là các thế lực thù địch chính. Khi thấy các gương mặt Bồ Tát thì ai cũng phải e dè. Ngoài ngôi đền Ba Do nổi tiếng thì nhà vua này còn cho xây nhiều công trình hoành tráng khác như là cây cầu cổ Kampong Khơi nằm trên đường quốc lộ số 6 trên đường đi vô cố đô Siem Reap. Cầu này đã gần 1000 năm tuổi, vẫn đứng trơ trơ, giờ thì chỉ dành cho xe máy và người đi bộ qua cầu thôi. Kiến trúc rất là đặc biệt. Ngày xưa thì người ta đã có thể làm những cái bờ kè rồi. Đi vào trong này thì mọi người sẽ thấy là người ta trồng những cái đá này lên để tạo thành cây cầu. Nếu mà mọi người đi tô thì sẽ đi cái đường tránh, bởi vì cái cầu này xe hơi không có đi qua được, chỉ có xe máy mới chạy qua thôi. Sẽ đi đường tránh ở bên ngoài. Do mình đi xe riêng nên mới có thể vào được tham quan cây cầu này. Đây là cái con đường huyết mạch mà dắt vào bên trong cố đô Angkor ngày xưa. Và cây cầu rồng này là cây cầu lớn nhất và được bảo tồn tốt nhất cho đến hiện nay. Một công trình thể hiện cái trình độ siêu năng lực của người cổ đại ngày xưa hết các bạn. Mình đang đứng đây đó chính là mặt tiền chính của cung điện của nhà vua. Đây mọi người thấy cái đường này thì sẽ đi vào cái cung điện của bên trong. Còn ở bài trước này thì ngày xưa voi hằng hà sa số quân lính đều đứng ở đây. Nhà vua và các chư thần của mình sẽ đứng ở bên trên và xem vua voi ở dưới này diễu hành, voi chiến đấu với nhau các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào cái cung điện chính, là cái cung đình hay là tẩm cung của nhà vua ngày xưa. Lá rơi cái như là mùa thu, mình tưởng tượng như đang ở Nhật Hàn vậy đó các bạn. Lá quá trời đẹp luôn, không ngờ ở Angkor cũng có lá mùa thu nữa. Bây giờ đang là rất là vắng vẻ. Ở đây mình chỉ nghe mỗi tiếng chim thôi. Chỉ có một mình ở giữa một cánh rừng như thế này và một cái ngôi đền cổ. Và trong đây chính là khuôn viên của hoàng cung của nhà vua ngày xưa. Thì ở đằng sau lưng này ngày xưa ông vua và hoàng hậu rồi đó thì ở trong một cái
nhà bằng gỗ. Nhưng mà bây giờ thì qua mấy ngàn năm thì không có còn nữa, chỉ còn cái điện này thôi. Đây là điện thờ nơi mà vua Khmer sẽ quan hệ với linh xà để mà giữ dòng dõi bất phàm. Người Khmer thờ cúng thần rắn Naga là vị thần canh giữ chốn linh thiêng. Theo truyền thuyết thì lúc Phật đản sanh, có rắn 9 đầu phun nước thơm tắm Phật. Còn lúc Phật ngồi thiền dưới cội Bồ Đề thì mãng xà Naga 9 đầu cũng xuất hiện để mà che mưa cho Thế Tôn. Trong hoàng cung này có một căn phòng nơi mà mỗi đêm nhà vua phải qua đêm với một Nagiti xinh đẹp, là hiện thân từ rắn Naga để mà duy trì dòng dõi hoàng gia. Nói về rắn Naga thì vùng này ngày xưa thiếu cha gì, mà thật ra thì ngày nay cũng còn. Vô rừng ở Angkor thì bạn sẽ thấy những thứ uốn éo, trơn trùi, bò trường, còn bự hơn cả những con trăng bạn từng thấy. Rất là đẹp, ẩn trong một cái khu rừng rất là bao la rộng lớn. Người ta nói Siem Reap này rất là linh thiêng, rất là đặc biệt. Vào mùa hè hay bất kỳ mùa nào thì ở Siem Reap rất là nóng, nhưng mà chỉ cần bước vào lãnh thổ của Angkor Wat thôi thì hầu như không khí lạnh rất là lạ. Không khí chuyển lạnh rất là mát trong này. Những bộ rễ và những cái rừng cây trong này hầu như còn được nguyên vẹn và được bảo tồn rất là tốt. Chỉ có những cái cây trong này thì mới có thể chứng kiến được sự hưng thịnh và suy tàn của đế chế Angkor ngày xưa. Và một trong những cái ngôi đền đó nổi tiếng đó chính là đền Ta Prohm. Đền Ta Prohm nổi tiếng vì có những cái rễ cây cực kỳ khổng lồ. Những rễ cây này cực kỳ ấn tượng, sống gần cả ngàn năm và bám trên những vách đá. Con đường thôi đã thấy rất là hoang sơ rồi. Đất cát bụi, rừng cây thì khổng lồ. Có nhiều bầy khỉ, động vật hoang dã sống trong cái khuôn viên khu vực này. Đúng là đây là một cái công trình độc nhất vô nhị trên thế giới, nhờ ngủ quên trong rừng thẳm mà bây giờ bao quanh vẫn là rừng già bạt ngàn. Mình cũng đã đến những cái ngôi đền của Maya ở tận phía Mexico rồi, cũng ở trong rừng luôn. Nhưng mà thực sự cũng không ấn tượng, không hoành tráng và không có cổ kính như thế này. Vâng, một trường đại học là vua tặng cho mẹ, là một trường đại học tu viện mẫu của đế chế Angkor. Một điểm đặc trưng mà thu hút khách du lịch ấn tượng nhất là những cái rễ cây. Cây này đã hơn 400 tuổi rồi, gần 500 tuổi rồi đó. Mọc ở trên nóc của ngôi đền. Mà ngôi đền có thể chịu đựng được những cái rễ cây khổng lồ như vậy. Người ta rất là thích chụp với rễ cây này. Đây là rễ cây nổi tiếng nhất trong đền Ta Prohm. Quá đẹp rồi, rễ cây quá khổng lồ, rễ cây quá trời bự. Và một cái câu hỏi đặt ra đó là tại sao cây khổng lồ như vậy mà công trình lại không sụp đổ, và tại sao chỉ có đền Ta Prohm là có những cái cây này mọc ở trên đền Ta Prohm không, thì chúng tôi hướng dẫn viên sẽ giải thích cho chúng ta. Đền này đền đẹp nhất luôn á, sao đẹp quá. Một thân cây khổng lồ khác nữa bám trụ trên ngôi đền. Trong đây là một cái cửa sổ, nhìn thì cũng thấy là ngôi đền này cũng bị sụp đổ bởi vì cái thân cây quá trời lớn đi. Ôi cái cây này nè, cao quá cao rồi, đảo quá. Họ ngạc nhiên, trước tiên họ nói là cái cây này nó phá đền, cái rừng này nó phá đền nha các vị nha. Sau này họ chặt cái cây này bỏ, cái cây này nó mau mục lắm. Rồi cuối cùng thì cái đền không còn đó, cái đền cũng là sụp luôn.
Rồi bây giờ cuối cùng họ nói rằng là cái cây này nó chung thủy với cái đền này. Nếu mà để cho nó sống mãi đó và nó ôm cái đền tháp nó mãi thì nó vẫn còn sống và còn cái đền vẫn còn. Như vậy là nó chung thủy với cái đền này. Lúc nào thì cái cây này nó chết đi, cái đền không còn nữa. Đó là nó ôm nhau nha, nó danh giữ nhau và vừa thiên nhiên luôn. Cái vị trí này năm 1177 Champa giết mẹ vua mất cái vị trí này luôn. Mấy cái này là gì không á anh? Ngọc ngà châu báu hả? Các lỗ này là cái lỗ kim cương đá quý ruby Sophia hoặc nó gắn trong này để lấy ánh sáng mặt trăng ban đêm nè, để tỏa sáng lên, đưa linh hồn và thế hồn lên thiên đàng. Bây giờ quý vị nhìn thấy á, lúc mà đang xây cái đền này, lúc đó thì vua thứ 7 đang mạnh, nhưng mà cuối cùng vua thứ 8 nối ngôi thì đế chế này bắt đầu suy thoái. Ông thứ 8 này bắt đầu xóa lịch sử Phật giáo của ông 7. Nếu mà ông này phá cái vị trí này, chắc chắn là ông thứ 8 này lấy hết cái đồ cổ của ông 7. Lúc đó Sim nó quản lý trong này 15 năm, tức là năm 1431 cho đến năm 1445 cái bia đá đã ghi là Sim nó quản lý. Nếu mà vẫn còn chắc chắn là Sim nó lấy. Quý vị nhìn thấy cái cánh cửa này, cái cánh cửa này giống là cái gì biết không? Hình cây thông đúng không? Hình cây thông Noel. Như vậy hoàng hậu của vua Surya Varman thứ nhất có trao đổi kinh tế bên hướng Tây, cho nên thì đúng thế kỷ 12 này vua Che Varman thứ 7 lấy kiến trúc cây thông của bên hướng Tây sang là cây mộ của mẹ vua, mà ông ta thiết kế cái cánh cửa đó là cây thông Noel. Thì trong khi mà Sim nó xâm chiếm, nó đánh đó, thì vị vua Surya Varman thứ 7 quyết định các tướng là tất cả mấy người có đầu hàng hay không đầu hàng. Nếu mà con người nào chân chính nhất vào đây, nếu mà chúng ta cầm gươm để đánh lại thì chúng ta vào đây đến cầu nguyện cho cái lăng mộ Hoàng Thái Hậu xong thì mình đến đây mình vô để mình dỗ ngực mà 3 cái nó vang lên thì chứng tỏ là người chân chính, người sẽ bắt đầu quyết định về cái vận mệnh của thời đế chế. Đây thì mọi người nghe như vậy đó, mọi người nghe như vậy đó thì ngày mai đúng giờ họ mới đến đây đó. Nhưng thật sự là nó như vậy. Mình đứng ha, đứng dựa vô đây. Ví dụ mình đứng dựa vô đây thì các bạn nhìn thấy cũng bình thường thôi nè. Ở vỗ nhẹ vô không? Thì mình vỗ như vậy tiếng nó vang lên. Thật sự ai vỗ cũng vang thôi. Đó là cái mẹo của vua. Nếu mà người nào không đến á là biết người đó đã, có nghĩa là sợ ha, sợ không đến, có nghĩa là cái linh thiêng á, gai không sợ chết đứng. Người ta không dám lên đến đây là cái người đó mình biết là người không chung. Nên ta thử lòng những con người đến đây thôi. Thật sự đó nhẹ vậy thôi, tiếng nó vang kinh lên. Cũng bình thường nếu mình thấy là thì đây đó là đến ngày hôm nay đó. Thì cái đến ngày hôm nay đó thì thật ra mình đứng mà mình vỗ một kêu đầu mình dựa vô cho nó đúng cái đó mình đỡ nhẹ cũng kêu nữa. Mấy cái đợt kia không nghe đó không ngộ nha. Nó vang lên. Thì cái đền này thì có cái đền tập trung thì có cái tháp này nó như vậy. Thì thật sự đây là cái chuyện thật chứ không phải là chuyện mà mình nói là đấy. Rồi thì thường xuyên khi mà thích mình cho khách thì mình nói này nó kia thêm vui thôi. Thật sự vỗ này cho tâm linh mình vào mình cầu nguyện. Sau đó mình vỗ 3 cái thôi, 4 cái hoa hồng nó trào ra mình không cứu nổi đâu. Bây giờ mới chục cái rồi. Nãy giờ đừng muốn nát ngực rồi. Ngày xưa thì thấy con người ta làm bằng tay không à, đá người ta cũng ghinh chứ không có máy móc gì. Dạ, con người hồi xưa rất là có một sức mạnh phi thường. A Di Đà Phật. Từ ngàn năm trước người ta đã biết tu đúng không thầy? Ta xây những ngôi đền như thế này để người ta hướng về Phật. Thời xưa thì các vị vua chúa người ta luôn luôn ta hướng về Phật. Dạ, ta làm cái gì để lại di tích đời đời kiếp kiếp cho thế hệ sau này để chiêm bái noi gương theo. A Di Đà Phật. Dạ. Bây giờ mình thấy thì việc đi làm vlog mà đi vòng quanh thế giới là một chuyện ai cũng có thể làm được rồi. Mình rất là muốn làm sao mà có thể quay về những cái triều đại ngày xưa để mà có thể quay lại những tập tục, những cái hình ảnh về những cái triều đại và hoàng cung, những đền đài vào ngày xưa, thời buổi hoàng kim của những đền đài này như thế nào. Chắc chắn sẽ là những hình ảnh cực kỳ thú vị. Không chỉ tu hành tinh tấn mà nhà vua đã cho xây thành Angkor Thom cũng tập trung vào việc đó là huấn luyện trau dồi binh tướng.
Đế chế Khmer dưới vương quyền của ông đã mở rộng Giang Sơn đến tận Lào, Thái và Việt Nam ngày nay. Ông còn nhớ tới mối hận vào trận thủy chiến Tông Lê Sáp xưa kia, nên vào năm 1203 thì ông vua và tướng quân của mình đã biến Champa trở thành một tỉnh thuộc địa của Angkor. Champa đã mất hoàn toàn độc lập trong vòng 20 năm. Sau khi ông vua mất thì đế chế Khmer cũng dần một đi xuống. 70 năm sau thì có một quan viên ngoại giao dưới triều của nhà Nguyên đã đến Angkor và đã ghi lại hết ký sự tập tục cuộc sống về vùng đất này ở trong cuốn Chân Lập Phong Thổ Ký. Nhờ vậy mà ngày nay chúng ta hiểu thêm về xã hội của một đế chế với những cái ngôi đền tuyệt phẩm. Vua này đang mạnh. Ông vua này đi theo hướng Bắc. Theo hướng Bắc dùng chay nha. Nhưng mà sau này cuối thế kỷ 13 thì con trai nối ngôi, con trai học ở nước Sri Lanka. Rồi ông này tên là Tamerlan. Khi mà về đó thì đi theo hướng Sri Lanka là dùng mặn. Đó, ăn mặn luôn. Rồi cuối Tamerlan qua đời thì ông thứ 8 nối ngôi. Ông thứ 8 này tức là cháu của ông thứ 7. Ngược lại ông ta đi theo Hindu. Ông ta xóa bỏ văn hóa Phật của ông 7 này. Jayavarman thứ 7 thất bại rồi. Bắt đầu thì ông thứ 8 nối ngôi thì ông ta xóa bỏ hết những cái tượng Phật của người ta. Bây giờ UNESCO người ta tìm thấy ông thứ 8 này xóa bỏ lịch sử Phật giáo của ông Jayavarman thứ 7 đó. Hơn 10.000 tượng Phật. Rồi cho nên thì cuối cùng Campuchia suy thoái. Khi mà khai quật quần thể Angkor Thom, người ta phát hiện ra một pho tượng của vị vua này nhưng mà không có đôi tay. Người ta cũng không biết ngài đang làm gì. Mãi về sau khi mà phục chế người ta mới biết ông đang đảnh lễ và hành thiền. Phải chăng vì tu thiền nên ông mới tạo ra được những ngôi đền kỳ diệu và tên tuổi của ông mãi lưu truyền đến hậu thế. Những bí ẩn ở Angkor. Thần linh đã xây các ngôi đền. Nhiều người không tin rằng đá xây đền nặng như vậy mà người phàm có thể khuân vác nổi, nên người ta đồn là các vị thần đã hiển linh để giúp nâng đá xếp đền. Niềm tin càng vững chắc hơn khi người ta tìm thấy 2 dấu chân khổng lồ, một dấu chân trái in hằn trên núi Kulen và một dấu chân phải in sâu trên đồi Ba Khen. Đến nay người ta không biết 2 dấu chân đó là gì. Người Angkor thật sự tiên tiến. Trên bức điêu khắc ở đền Angkor Wat, người ta thấy một bức tượng lạ kỳ. Ta phát hiện là có một cái ta nhìn quýnh trận nhau đó, nhìn bằng cái ống nhìn này nè. Mà cái ống nhìn đó chỉ có ở Kim Tự Tháp á, ngày xưa á, mới sử dụng cái ống nhìn đó. Có vẻ như người này đang dùng kính viễn vọng để ngắm gì đó từ xa như quan sát thiên văn vậy. Điều bí ẩn là làm sao cách đây 800 năm mà họ đã có công nghệ tân tiến như thế. Quái thú thời Angkor. Sư tử ở dưới đó. Và con thứ 2 là con rồng nha, con thứ 3 là khủng long. Ồ, thấy kìa. Có cái gai lưng đó. Khủng long đã tuyệt chủng từ lâu, ngày nay nhờ khoa học tiên tiến mới giám định được niên đại của các bộ xương hóa thạch. Vậy làm sao người Angkor có thể biết được sự tồn tại của các loài đã tuyệt chủng, hay là một quái thú nào khác sống trong rừng Angkor vào thời đó không ta? Có thể nói thì đế chế Angkor, đế chế Khmer ngày xưa có một lãnh thổ cực kỳ rộng lớn, trải dài cho tới tận phía nam của Việt Nam. Bởi vậy mà ngày nay có những cái ngôn ngữ Việt Nam mà mượn từ tiếng Khmer, ngay cả địa danh và một số những từ vựng luôn. Bây giờ hãy cùng xem thử những từ vựng đó là gì nha. Tạc Mau, Cà Mau, Srok Trieng, Sóc Trăng, Hà Tiên, Hà Tiên, Phiền Bưng, Thnaut, Thốt Nốt, Cá, Ác Lạc, Cái, Cày, Tray Con Chó, Cá Chốt, Tray Ro, Cá Lóc, Tray Chlad, Cá Thác Lát, Thấy cả hai, Cá he, Tray cả bóng lao, cá bông lao, mình nè anh, mình ơn, hình, hên, trong hao, chòm hổm, cho ho, trò hỏ, nghi ngờ, lơ ngơ, Lông Ngông, lóng ngóng. Sẽ còn đến Angkor rất là nhiều lần, bởi vì cứ mỗi lần tới đây lại có một cái cảm giác gì đó bí ẩn dần dần được mở ra. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Xin chào, hẹn gặp lại ha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình Phahoka đến Angkor. Hẹn gặp lại trong hành trình xê dịch tiếp theo.